Bạn bước vào phòng gym, tai nghe đã bật, dây giày đã buộc chặt. Trong đầu là một buổi tập nặng đang chờ phía trước. Nhưng ngay trước khi chạm tay vào thành tạ, có một câu hỏi quen thuộc xuất hiện. Câu hỏi mà nếu hỏi 10 người tập, bạn sẽ nhận được ít nhất 10 câu trả lời khác nhau. Có nên giãn cơ trước khi tập không? Có người bảo, không cần đâu, giãn trước yếu người lắm. Có người lại nói, không giãn là kiểu gì cũng chấn thương. Trên mạng xã hội, mỗi ngày lại có một chuyên gia mới xuất hiện. Người thì khẳng định giãn cơ là bắt buộc, người thì phủ định sạch trơn. Và kết quả là gì? Rất nhiều người giãn cơ theo cảm tính, rất nhiều người giãn sai nhưng không biết mình sai, và cũng rất nhiều người tập mãi không lên lực hay đau vặt mà không hiểu vì sao. Sự thật là câu hỏi giãn cơ trước hay sau khi tập gym không có đáp án đúng nếu bạn hỏi sai cách. Vấn đề không nằm ở việc có giãn hay không, mà nằm ở bạn đang giãn kiểu gì, vào thời điểm nào và với mục đích gì. Để hiểu đúng, chúng ta cần bỏ hết những lời truyền miệng sang một bên và quay lại thứ quan trọng nhất, cơ chế sinh học của cơ thể con người. Vì sao cùng là giãn cơ nhưng có lúc giúp bạn tập tốt hơn, có lúc lại làm bạn yếu đi? Trong khoa học vận động, giãn cơ không phải là một khái niệm chung chung. Nó được chia thành hai nhóm hoàn toàn khác nhau với tác dụng sinh lý khác nhau. Thứ nhất là giãn cơ tĩnh, static stretching. Đây là kiểu giãn mà bạn kéo căng một nhóm cơ và giữ yên trong khoảng 30 đến 60 giây. Ví dụ, đứng kéo đùi sau, ép dẻo, giữ nguyên tư thế cho đến khi thấy căng. Thứ hai là giãn cơ động, dynamic stretching. Đây là các động tác có chuyển động liên tục, đưa khớp đi qua biên độ vận động, mô phỏng động tác tập chính, ví dụ như squat tay không, nâng cao đùi, đá lăng chân. Hai hình thức này không thay thế nhau. Và quan trọng hơn, chúng không nên dùng ở cùng một thời điểm. Đây chính là điểm mà rất nhiều người tập hiểu sai suốt nhiều năm. Nếu bạn từng nghe ai đó nói rằng giãn cơ trước khi tập làm giảm sức mạnh thì họ không nói bừa. Các nghiên cứu tổng hợp lớn trong thể thao cho thấy giãn cơ tĩnh trước khi vận động cường độ cao có thể làm giảm khả năng phát lực khoảng 5 đến 10%. Nói cách khác, bạn bước vào buổi tập với 100% sức mạnh, nhưng chỉ vì giãn cơ sai cách, bạn tự tay ném đi 10% trước khi nâng tạ. Vấn đề là rất nhiều người nghe kết luận nhưng bỏ qua điều kiện. Nghiên cứu đó chỉ nói về giãn cơ tĩnh, không phải giãn cơ nói chung. Khi bạn kéo cơ và giữ yên quá lâu, hệ thần kinh tạm thời giảm khả năng kích hoạt cơ nhanh và mạnh. Cơ vẫn mềm hơn, linh hoạt hơn, nhưng đổi lại là phản xạ co cơ chậm đi. Cơ thể bạn lúc này giống như một sợi dây thun bị kéo giãn sẵn, khi cần bật mạnh thì độ này kém hơn. Đó là lý do vì sao nếu bạn giãn cơ tĩnh trước buổi tập nặng, bạn có thể cảm thấy vào set đầu hơi lỏng người, không bùng lực tốt, tạ quen bỗng nhiên thấy nặng. Và từ đây, một hiểu lầm lớn ra đời. Vậy thì tốt nhất là đừng giãn cơ. Nhưng đây chính là chỗ 90% gamer hiểu sai. Trước buổi tập, thứ mà cơ thể bạn cần không phải là kéo dài cơ, mà là chuẩn bị hệ thần kinh và khớp cho vận động mạnh. Nói đơn giản, bạn không cần mềm hơn, bạn cần sẵn sàng hơn. Và đó là lý do vì sao giãn cơ động tồn tại. Giãn cơ động giúp tăng lưu lượng máu đến cơ, làm trơn khớp, tăng nhiệt độ cơ thể, kích hoạt hệ thần kinh vận động. Khác với giãn cơ tĩnh, giãn cơ động không làm giảm sức mạnh mà ngược lại giúp bạn vào set nhanh hơn, chắc hơn. Giãn cơ động giống như làm nóng máy trước khi chạy hết ga. Bạn không ép máy giãn ra, bạn cho nó chạy nhẹ để sẵn sàng bùng nổ. Chỉ cần 5 đến 10 phút trước buổi tập với các động tác đơn giản: squat tay không, nâng cao đùi, đá lăng chân, inchworm, đi bộ đá chân kiểu Frankenstein. Mục tiêu không phải là mệt mà là cơ thể đã vào nhịp chưa? Nếu sau phần khởi động bạn cảm thấy khớp trơn hơn, người ấm lên, set đầu tiên không còn cứng đơ thì bạn đang làm đúng. Trước khi đi tiếp, cần làm rõ nhanh một điểm rất hay gây nhầm lẫn. Stretching, giãn cơ, là kéo dài mô mềm, tức là cơ và gân. Mobility là khả năng khớp di chuyển chủ động qua toàn bộ biên độ. Nói ngắn gọn, bạn có thể giãn cơ rất dẻo nhưng vẫn squat xấu nếu mobility kém. Giãn cơ động giúp mobility, giãn cơ tĩnh giúp kéo dài cơ. Đây là lý do vì sao trước tập nên ưu tiên mobility cộng dynamic và sau tập mới là lúc stretching tĩnh phát huy giá trị. Sau buổi tập, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Lúc này, cơ bắp đã ấm, máu lưu thông nhiều, mô mềm linh hoạt hơn. Và đây chính là điều kiện lý tưởng để giãn cơ tĩnh. Nếu trước tập bạn cố kéo cơ khi nó còn lạnh, rủi ro cao và lợi ích thấp, thì sau tập, giãn cơ tĩnh giúp giảm độ co rút cơ, duy trì tầm vận động, giảm cảm giác cứng, căng sau tập, đưa cơ thể từ trạng thái chiến đấu sang nghỉ ngơi. Sau tập, giãn cơ giống như xả áp cho hệ vận động,
không làm bạn mạnh hơn ngay, nhưng giúp bạn tập được lâu hơn trong nhiều năm. Chỉ cần 5 đến 10 phút cuối buổi. Giãn đùi trước, giãn đùi sau, giãn bắp chuối, giãn tay vai, giữ mỗi tư thế 30 đến 60 giây. Không giật, không ép đau, chỉ kéo đến mức căng vừa. Những lầm tưởng phổ biến khiến nhiều người giãn cơ sai suốt nhiều năm. Lầm tưởng thứ nhất, giãn cơ tĩnh trước khi tập giúp tránh chấn thương. Thực tế, dữ liệu cho thấy điều này không đúng. Giãn cơ tĩnh trước tập không làm giảm tỷ lệ chấn thương, trong khi lại có thể làm giảm sức mạnh. Phần lớn chấn thương trong gym đến từ kỹ thuật sai, ego lifting, lắp tạ quá sức, mất tập trung, chứ không phải vì bạn quên ép dẻo. Lầm tưởng thứ hai, không giãn cơ cũng chẳng sao. Đây là sai lầm âm thầm nhưng rất phổ biến. Nếu bạn tập nặng nhiều năm, cơ liên tục co rút mà không được kéo dài trở lại, chúng sẽ ngắn dần, cứng dần, kéo lệch lực lên khớp. Kết quả thường thấy là đau lưng dưới khi squat, căng bắp chuối khi chạy, vai khó chịu khi đẩy ngực. Không phải do bài tập sai, mà do hệ vận động mất cân bằng. Khi nào không nên giãn cơ? Dù giãn cơ rất có lợi, vẫn có những lúc bạn nên dừng lại. Nếu bạn đang bị bong gân cổ chân, căng cờ đùi sau, đau lưng cấp sau khi bê nặng, việc cố giãn vùng đó có thể làm tổn thương nặng hơn. Ví dụ, đau bắp chuối sau khi chạy, bạn cố ép giãn mạnh dẫn đến hôm sau đau hơn. Đau lưng cấp, bạn cố gập người kéo giãn sẽ khiến cơn đau lan rộng. Trong những trường hợp này, nghỉ ngơi và phục hồi quan trọng hơn giãn cơ. Vì sao nhiều người giãn cơ đầy đủ nhưng vẫn đau, vẫn cứng? Giãn cơ không phải để chữa đau ngay lập tức. Giãn cơ là để điều chỉnh lại cách lực đi qua cơ, khớp, gân theo thời gian. Nếu bạn chỉ giãn mà không cải thiện kỹ thuật, không chú ý đến mobility khớp, không kiểm soát tải tập, thì giãn cơ chỉ giống như xoa dầu lên một cánh cửa bị lệch bản lề. Nó đỡ kẹt hơn một chút, nhưng nguyên nhân gốc vẫn còn đó. Kết luận, câu trả lời đúng nhất cho Keimer. Vậy cuối cùng, giãn cơ trước hay sau khi tập gym? Cả hai, nhưng phải khác nhau. Trước khi tập, không ép dẻo, không đứng yên kéo cơ. Hãy giãn cơ động, làm nóng, kích hoạt, chuẩn bị cho sức mạnh. Sau khi tập, đây là lúc giãn cơ tĩnh phát huy giá trị, kéo giãn, thư giãn, phục hồi. Hiểu sai về giãn cơ có thể khiến bạn mất 10% sức mạnh mỗi buổi, đau vặt dai dẳng, tập mãi không tối ưu. Hiểu đúng, bạn không chỉ tập tốt hơn hôm nay, mà còn tập được lâu hơn trong 5 đến 10 năm tới. Động trước, tĩnh sau, không phải mẹo vặt, đó là logic sinh học của cơ thể con người. Nếu bạn muốn hiểu cơ thể mình hoạt động ra sao và tập luyện dựa trên khoa học chính thống, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo về sức khỏe, vận động và hiệu quả tập luyện lâu dài. Nội dung video mang tính tham khảo và giáo dục, được tổng hợp từ các nghiên cứu khoa học, không thay thế tư vấn y tế, chẩn đoán hoặc điều trị. Mỗi cá nhân có thể phản ứng khác nhau với tập luyện.